Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch thầy, kính thưa toàn thể đại chúng. Sáng hôm nay mình sẽ thực tập ngồi thiền trước khi mình bắt đầu lễ hàng tuần. Mời đại chúng mình tìm cho mình một tư thế ngồi cho dễ chịu, giữ lưng vừa thẳng. Hai bàn tay có thể chồng trên nhau và để trong lòng chân, hoặc để trên hai đầu gối. Thả lỏng hai vai. Mắt của mình có thể nhắm mắt lại, miệng khép lại và mỉm cười nhẹ, và buông thư toàn thân. Dear respected Thai, dear noble community, this morning we'll be practicing sitting meditation before we start our Sunday service. We invite you to find yourself a comfortable posture. Make sure your back is upright, your shoulders relax. You can close your eyes. Keep a light smile on your face and relax your whole body. Sau khi chúng ta chỉnh tư thế xong, bây giờ chúng ta chú tâm về hơi thở. Để ý những hơi thở ra vào. Khi mình thở vào, mình nhận biết đây là hơi thở vào. Khi mình thở ra, mình nhận biết đây là hơi thở ra. Vào, ra. Mình thở tự nhiên và mình không cần dồn ép hơi thở. Once you establish your posture, bring all your attention to your breathing. Become aware in breath as you breathe in, and become aware of your out breath as you breathe out. In, out. There's no need to control or force our breathing. Breathe naturally. Mình không cần suy nghĩ về quá khứ hoặc lo về tương lai. Trở về với hơi thở, trở lại bản chính mình để mình chăm sóc thân tâm. We don't have to think about the past or worry about the future, but bring yourself to your breathing. Come back to yourself so that you take care of both your body and your mind. Mình sẽ bắt đầu buổi ngồi thiền bằng 3 tiếng chuông. We'll begin the session with 3 sounds of the bell.
Tôi biết tôi đang thở vào, thở ra. Tôi biết tôi đang thở ra, vào, ra. Breathing in, I'm aware that I'm breathing in. Breathing out, I'm aware that I'm breathing out. In, out. Thở vào, hơi thở vào càng sâu. Thở ra, hơi thở ra càng chậm. Sâu, chậm. Breathing in, my in breath grows deep. Breathing out, my out breath goes slowly, deep, slow. Thở vào, tâm tĩnh lặng. Thở ra, miệng mỉm cười. Tĩnh lặng, mỉm cười. Breathing in, my mind is settled. Breathing out, I smile. Mind settled, smiling.
Please take some time to release and massage your legs. Và xin nhắc nhở đại chúng, vì nào có cell phone xin nhớ tắt cell phone hoặc chuyển qua chế độ room để mình giữ buổi lễ thanh tịnh và trang nghiêm. A reminder for those who have a cell phone, please make sure you have turned off your cell phone or switch it to vibrate mode so that we keep the atmosphere of the ceremony serene. Thank you. Đại chúng giữ tâm thanh tịnh và an lạc hồi hướng công đức lành hôm nay để cầu nguyện cho các hương linh Hồ Đắc Phúc pháp danh giác tịnh, Nguyễn Thị Hằng pháp danh hiệu huệ, Hồ Hoàng Thắng pháp danh tâm phước, Phương Thị Tên Nguyễn Vô Danh, Thái Văn Đây Diêu Học Huỳnh Hứa Thị Tư, Diêu Thâm Nguyễn Thị Mỹ Lê pháp danh Quảng Hương, Võ Văn Quýt Bành Ngọc Tường Nguyễn Hoàng Victor Sư An,
Hê đăng khoa vi chát khưa văn bé pháp danh thiện tâm. Lê Thưởng Nguyễn Văn Hông Trần Thị Hen Nguyễn Hồng Giang Dư Phú Duê Thi Mùi Huỳnh Thị Hường Trần Văn Năm pháp danh tâm lực. Lê Phước Ân Huỳnh Quốc Ấn Huỳnh Thị Chính Lê Tô Hà Trương Thị Ngọc Sương Trần Cao Nhân Mai Ngọc Thúy pháp danh Từ Hân Bình. Nguyễn Văn Âm pháp danh Đức Trà Nguyễn Văn Ẩm pháp danh Đức Trà. Lâm Công Dầu La Ri Trương Nguyệt Lâm Tâm Vương Tú Anh Trịnh Khơi Huỳnh Thị Liết pháp danh Diệu Lợi. Nguyễn Thanh Vân Lê Quang sớm vãng sanh về tịnh độ, và tất cả chúng ta luôn sống trong an lành vững chãi. Nam mô Đức Bổn Sư Bụt Thích Ca Mâu Ni Tát Đại Chứng Minh. Xin tôn như hoa sen đàn người giữ bắt đầu. Xin quay về nương náu bừng thầy của nhân thiên. Xin quy nở đại giác ngộ hào quang chiếu rạng mười phương. Trí tuệ vượt tầm pháp giới, từ bi thâm nhuần non sông. Vừa thấy dung nhan điêu ngự, trăm ngàn phiền não sạch không. Hướng về tán dương công đức, vinh chiến đạo nghiệp vun trồng. Nhân ông đảnh lễ Đức Bổn Sư Phụng Thích Ca Mâu Ni. Nhờ tôn lễ Đức Bồ Tát Đại bi hoan thế ông. Nhờ kinh lễ liệt vị tổ sư qua các thời đại, từ Tây Trúc cho đến Việt Nam. Mời đại chúng an tọa. Please be seated. Bây giờ thỉnh đại chúng mở kinh trang số 4. Please open the chanting book to page 4.
Ngài vương thoát tất cả mọi khổ đau ác nạn. Còn lại bốn vương kia cũng đều như vậy, cả xá lời tự nghe đây thể mọi pháp đều không không sanh cùng không diệt, không nhớ cùng không sạch, không thiên cùng không bất, cho nên trăm tánh không có sáng tỏ thường, cũng không có hàng thức, không có nhà ni tỳ địa thân ý sáu căn, không có sanh thanh vì xung pháp sáu trần, không có 18 giới từ nhà ni thường, không hề có vô minh, không có hết vô minh, cho đến không lao từ, cùng không hết lao từ. Thì tâm không chướng ngại, vì tâm không chướng ngại nên không có sợ hãi, xa lìa mọi vọng thức, xa lìa mọi điển đạo, đang niết bàn tuyệt đối. Là linh chú đại minh, là linh chú đại, là linh chú vô thường, là linh chú tuyệt định, là chân lý vắng vòng, có năng lực tiêu trừ tất cả mọi khổ nạn. Sống đức Bồ Tát liền đạo thân chú rằng ga đê ba ra sang ga đê bồ đề sa, ga đê ba ra sam ga đê bồ đề sa, ga đê ba ra sang ga đê bồ đề sa. Lạy Đức Bồ Tát Quan Thế Âm, chúng con xin học theo hạnh Ngài, biết lắng tai nghe cho cuộc đời bớt khổ. Ngài là trái tim biết nghe và biết hiểu. Chúng con xin tập ngồi nghe với tất cả sự chú tâm và thành khẩn của chúng con. Chúng con xin tập ngồi nghe với tâm không thành kiến. Chúng con xin tập ngồi nghe mà không phán xét, không phản ứng. Chúng con nguyện tập ngồi nghe để hiểu. Chúng con xin nguyện ngồi nghe chăm chú để có thể hiểu được những điều đang nghe và cả những điều không nói. Chúng con biết chỉ cần lắng tai nghe thôi, chúng con cũng đã làm vơi bớt rất nhiều khổ đau cho kẻ khác rồi. Lạy Đức Bồ Tát Văn Thù Sư Lợi, chúng con xin học theo hạnh Ngài, biết dừng lại và nhìn sâu vào lòng sự vật và vào lòng người. Chúng con xin tập nhìn với tất cả sự chú tâm và thành khẩn của chúng con. Chúng con xin tập nhìn với con mắt không thành kiến. Chúng con xin tập nhìn mà không phán xét, không phản ứng. Chúng con nguyện tập nhìn sâu để thấy và để hiểu những gốc rễ của mọi khổ đau, để thấy được tự tánh vô thường và vô ngã của vạn vật. Chúng con xin học theo hạnh Ngài, dùng gương trí tuệ để đoạn trừ phiền não, giải thoát khổ đau cho chúng con và cho mọi
sống. Chúng con xin nguyện buổi sáng dâng niềm vui cho người, buổi chiều giúp người bớt khổ. Chúng con biết hạnh phúc của người chính là hạnh phúc của mình và nguyện thực hiện niềm vui trên con đường phụng sự. Chúng con biết mỗi lời nói, mỗi cái nhìn, mỗi cử chỉ và mỗi nụ cười đều có thể đem lại hạnh phúc cho người. Chúng con biết rằng nếu chúng con siêng năng tu tập thì tự thân chúng con có thể là một nguồn an lạc bất biệt cho những người thân yêu của chúng con và cho cả muôn loài. Lạy Đức Bồ Tát Địa Tạng, chúng con xin học theo hạnh Ngài, tìm cách có mặt ở bất cứ nơi nào mà bóng tối, khổ đau, tuyệt vọng và áp bức còn đang chống ngự, để có thể mang đến những nơi ấy ánh sáng, niềm tin, hy vọng và giải thoát. Chúng con nguyện không bao giờ quên lãng và bỏ rơi những người còn bị kẹt trong những tình huống tuyệt vọng. Nguyện cố gắng thiết lập liên lạc với những ai đang không còn lối thoát, những ai bị bức bích không có phương tiện lên tiếng kêu gọi công bình, nhân phẩm và quyền được làm người. Chúng con biết địa ngục có mặt khắp nơi trên thế giới và chúng con nguyện sẽ không bao giờ tiếp sức xây dựng thêm những địa ngục trần gian như thế. Trái lại, chúng con xin nguyện nỗ lực giải trừ những địa ngục còn đang có mặt. Chúng con nguyện tu học để đạt được đức vững chãi và kiên trì của đất, để có thể trở thành trung kiên và không kỳ thị như đất, và cũng được như đất có thể làm nơi nương tựa cho tất cả những ai cần đến chúng con. We invoke your name, Avalokiteshvara. We aspire to learn your way of listening in order to help relieve the suffering in the world. You know how to listen in order to understand. We invoke your name in order to practice listening with all our attention and open-heartedness. We will sit and listen without any prejudice. We shall sit and listen without judging or reacting. We will sit and listen in order to understand. We will sit and listen so attentively that we will be able to hear what the other person is saying and also what has been left unsaid. We know that just by listening deeply, we already alleviate a great deal of pain and suffering in the other person. We invoke your name, Manjushri. We aspire to learn your way, which is to be still and to look deeply into the heart of things and into the hearts of people. We will look with all our attention and open-heartedness. We will look with unprejudiced eyes. We will look without judging or reacting. We will look deeply so that we will be able to see and understand the roots of ill-being, the impermanent and selfless nature of all that is. We will practice your way of using the sword of understanding to cut through the bonds of ill-being, thus freeing ourselves and other species. We invoke your name, Samantabhadra. We aspire to practice your aspiration, to act with the eyes and heart of compassion. We vow to bring joy to one person in the morning and to ease the pain of one person in the afternoon. We know that the happiness of others is our own happiness, and we vow to practice joy on the path of service. We know that every word, every look, every action, and every smile can bring happiness to others. We know that if we practice wholeheartedly, we ourselves may become an inexhaustible source of peace and joy for our loved ones and for all species. We invoke your name, Siddhigarbha. We aspire to learn your way as to be present where there is darkness, suffering, oppression, and despair, so that we may bring light, hope, relief, and liberation to those places. We are determined not to forget about or abandon those who are in desperate situations. We shall do our best to establish contact with them when they cannot find a way out of their suffering and when their cries for help, justice, equality, and human rights are not heard. We know that hell can be found in many places on earth, and we do not want to contribute to making more hells on earth. Instead, we want to help unmake the hells which already exist.
We shall practice to realize the qualities of perseverance and stability which belong to the earth, so that, like the earth, we can always be supportive and faithful to those who need us. Pháp giới thành thanh tịnh, chúng sanh lắng nghiêm trần, đệ tử bậc tinh thức vẹn toàn, tương tốt đoan trang, trí và bi viên mãn. Đưa con trở về sống cuộc đời tình thân, ta là đoàn thể đềm của thế trên đường vui, tu thọ giải thoát là cuộc đời. Đệ tử nương nhớ tam bảo trên con đường hầm đạo. Làm xa làm ba viên ngọc quy, quyền theo hơi thở. Bạn con măng quang chiêu, quyền xin tìm hiểu nỗi khổ của mỗi loài. Chịu giúp người bâng khổ, để tự quyền sống cuộc đời thiếu dùm. Nguyện ru bỏ âu lo, hồng tha thứ bao dung, cho tâm tư ơn cha mẹ, ơn thầy, ơn bè bạn chúng sanh. Nguyện tu học mong một ngày mai có khả năng cứu độ muôn loài, vừa ra ngoài cõi khổ.
trong mỗi giây mỗi phút cầu ơn tam bảo luôn che chở. Nam mô Đức Bồ Tát Hiếu Thái Nhân Thiên Thượng. Nam mô Đức Bồ Tát Tiêu Tai Nhân Kia Tường. Nam mô Đức Bồ Tát Tiêu Tai Nhân Kia Tường. con về đức tướng của Người đưa đường chỉ lối cho con trong cuộc đời. Con về nương tựa pháp con đường của tình thương và sự hiểu biết. Con về nương tựa tăng đoàn thể của những người nguyện sống cuộc đời định thân chỉ tùng kinh thâm diệu tạo có đức vô biên để tự sinh hồi hướng cho chúng sanh mọi miền. Pháp môn sinh nguyện hầm ơn nghĩa sinh nguyện đền phiền sinh nguyện đoàn hòa vùng sinh chứng nên. Thầy sáng giỏi thọ pháp quan trai. Thầy sáng giỏi thọ pháp quan trai. Mời đại chúng xả chân xoa bóp trước khi đại chúng đứng lên. Please take some time to release and massage your legs. In gratitude to our parents that give us this life, and our country that keeps us safe, we bow deeply to the three jewels in the 10 directions. Đệ tử chúng con nhân cha mẹ sanh thần quốc dân bảo hộ, cúi đầu kính lễ tam bảo thường trụ trong 10 phương. In gratitude to our teachers and friends that have shown us this path, we bow deeply to the three jewels in the 10 directions. Đệ tử chúng con nhân sư trường giáo huấn lìa vì đinh thí đàn na, cúi đầu kính lễ tam bảo thường trụ trong 10 phương. In gratitude to all living beings in animal, plants, and mineral worlds, we bow deeply to the three jewels in the 10 directions. Đệ tử chúng con nhân mọi loài chúng sanh cây cỏ đất đá, cúi đầu kính lễ tam bảo thường trụ trong 10 phương.
Kính mời đại chúng an tọa. Please be seated. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch thầy, kính thưa toàn thể đại chúng. Sáng hôm nay có cơ hội chia sẻ bằng tiếng Anh cho các bạn trẻ. Trước khi mình bắt đầu chia sẻ thì cần xin phép đại chúng chắp tay để mình niệm Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Dear respected Thai, dear noble community, today is September 10th in the year 2023. We are in the Trúc Lâm monastery having our regular Sunday service. How's everyone doing today? I hope everyone's doing well as we are about to approach entering the autumn season very soon. A couple days ago, I had a chance to drive up to Westlock. And on the way to Westlock, I can see that some of the trees are starting to turn orange. And if you know, if you've been in Edmonton for a very long time, on 97th Street, if you go straight, there's a whole lineup of trees that in the autumn season, many families and friends would come out and take pictures there. And I hope that you will enjoy the autumn season as we approach. And I'd like to share that yesterday I had the honor to conduct a wedding ceremony for a friend of mine who I've known for a very long time. And they invited me to be an officiant. And that was my first time being the officiant for that wedding couple. And I'm sure that many of you who have attended a wedding ceremony conducted by Thai, you would know how it goes. But to have the opportunity, the chance to stand up in front of many people, very nerve-wracking. But it's also a good practice for myself. As monastic, we have the opportunity to stand up here to give a talk. But very rare do we have the occasion to be standing in front of people to officiate a wedding ceremony. And you may wonder, why is a monk standing in front or conducting that wedding ceremony? Even though that monastic has dedicated their life to celibacy, to not be married. But when we invite a monk monastic, even though we may not have the experience of being married or dating, but we have the teachings to share upon the newly wedded couple. And yesterday, I had given some encouraging words to the newly wedded couple. And before you come together, you love each other for many years already. And sometimes we can ask them the question, have you understood each other yet? And many of them would hesitate to answer that because we have not really understood our partner 100%. We're still on the path of understanding with each other. But on that special day, we made the commitment to love each other and to make the commitment to understand, to work together, to support each other and help each other transform. And I had given
a few words for them that in order to build a home. Sometimes in Vietnamese language, we refer to our beloved, my home, nhà tôi. And when you refer to your home, that home is made of what? It is made of two strong foundations, the foundations of love and the foundation of understanding. When we build our home, we have to start with the foundation. We never start building our home with a roof on top or the frame. Otherwise, it'll collapse. In order to build a very strong home, we need to have a very strong foundation. And it all starts with love and understanding. To love is to understand. To understand is to listen deeply to your loved one's suffering. And in the Buddha's teachings, we can relate to the teachings of love and understanding. And today I like to share to you the 4 immeasurable minds. And that is loving kindness, compassion, joy, and equanimity. In Sanskrit, we say Maitri, Karuna, Mudita, and Upeksha. Loving kindness is what? Loving kindness is the intention and the capacity to offer joy and happiness. And it is also the capacity for us to develop our practice to look deeply, to listen deeply. We know what we need to do and what not to do in order to make others happy. If you offer your beloved something that she does not need, that is not loving kindness. You have to see her real situation, or what you offer might bring her happiness. An example is that some of us here have eaten durian before. We may like the smell, the taste of the durian. But many of us, when we smell of the durian, it's very foul to us, very putrid. And some of us cannot handle that smell. And if perhaps your beloved offer you that durian to you, but you don't know that your loved one doesn't like durian, they suffer quite a lot. Even you offer to them a little piece of it, they still refuse from eating that durian. And you offering that is a sign of showing love. That's right. But that love has no understanding. So when we practice loving kindness, we have to make sure that we also understand our partner, our loved one. See if what they need, what you need to do. Ask them. Even though we may do an action or we may speak something that maybe show signs of love, but we also have to attach the understanding together with that love. Those two go hand in hand. In the temple, you see the bell and the drum. The bell symbolizes love. The drum symbolizes understanding. When you come to a ceremony, you hear the bell and the drum invited. And that is a reminder for all of us to come back to practice our love and understanding within ourselves. We also see Avalokiteshvara. We also see the Buddha, many bodhisattvas. They too have the qualities of love and understanding in them. And we too have that as well. When you pay homage to the Buddha, pay homage to the bodhisattvas, you can recognize their qualities in them, and they motivate you to develop the qualities of love and understanding. Love is a beautiful word. We have to restore its meaning. The word Maitri has roots in the word Mitra, which means friend. In Buddhism, the primary meaning of love is friendship. As husband and wife, you love each other. You will understand each other, but you also will respect each other as friends on the path, because you too are the closest people amongst yourselves that will support each other, that will care for each other, that will love and understand each other. That is loving kindness, Maitri. The second is compassion.
karuna. And that is the intention and capacity to believe and transform suffering and lighten the sorrows. To develop compassion in ourselves, we need to practice mindful breathing, deep listening, and deep looking. And all those qualities I mentioned, sometimes we refer to that one bodhisattva, that is Avalokiteshvara, the bodhisattva of deep listening and great compassion. She always practiced looking with the eyes of compassion and listening deeply to the cries of the world, to their suffering. Compassion contains a deep concern. You know the other person is suffering, so you may perhaps sit with him or her, be close to them. You may look at them, you may listen deeply. You may ask them, what's going on? Is there something that you want to share to me? Do you need someone to listen to you? And if that person opens up to you, you already relieve and alleviate a great deal of suffering in them. I'm sure that many of us, we have a lot of suffering inside of us. There may be some difficulties, some struggles that we have kept inside for a very long time. And we barely share to anyone that we can trust. And if we have someone that we trust, we should also let them know what's happening within us. We cannot keep all our suffering to ourselves. That we have to find someone to share to someone and let that person help us, or just maybe ask them to be present for us. For them to be being present for you, it may be a great help already. One compassionate word, action, or a thought can reduce that person's suffering, and that perhaps that may bring them joy. It may bring, that one word may bring some comfort. It may give them some confidence. It may, perhaps we can also, if we are not skillful enough, then we may cause some doubts in them. We may destroy them. But we need to learn to speak in such a way, to act in such a way that we are there to help relieve their suffering. We can see many doctors, many nurses, they practice compassion every single day. That doctor who comes into the room, he asks you some questions. He does his intake and to see what kind of illness you're having. He is also practicing compassion for his patients. He does his best to find whatever medicine, whatever treatment he can to treat his patient to the best of his ability. When we have compassion in our heart, every thought, every word, and every deed can bring about a miracle for that person. Have compassion for yourself, have compassion for others. That is karuna. The third immeasurable mind is joy, which we call in Sanskrit mudita. True love always brings joy to ourselves and to the one we love. If our love does not bring joy to both of us, then that is not true love. We can find joy in every bit and place in our daily life. You can think to yourself that these eyes that you have, it lets you see the beautiful colors around you. It lets you see the shape, the form, the image of what's being presented to you. Isn't that a joy? Your taste, your tongue, is another joy for you to enjoy the taste of the food. Without that, you wouldn't be able to taste what's sweet, what's sour, what's salty, what's bitter. We can also have joy in seeing that we have our sense of touch. We're able to feel the firmness of the ground. We're able to walk on this earth. We're able to feel the texture of what's soft,
what's rubber, and what's very gentle for ourselves. Isn't that a joy already? And we can see our beloved one, our partner that may be next to us or in front of us, or someone that we care for. We can feel happy and joy for just having them next to us. When I was standing in front of the wedded couple, I can see the amount of love, compassion, and joy in their eyes. When they're reading their marriage vows, you can see their joy, their tears. And their tears, they're not tears of suffering, but they're tears of joy, of reading their vows to each other, dedicating their whole life to each other. That is a joy, and that's something that we need to nourish ourselves in our everyday life. We can look at our partner in such a way that we can feel happy for them. They too will also feel happy for you being there for them. A deeper definition of joy, or mudita, is filled with peace and contentment. When we rejoice, we see others happy. We also rejoice in our well-being as well. I am happy because you are happy. Whenever, as monastics, when we do our Buddhist work, even we do it so many times, we've been traveling or cleaning, consulting, we may look tired, but after that session, we feel a lot of joy from that because we are offering our service. We are helping and relieving others of their own suffering. We see Tai constantly traveling, giving talks, even though he may look tired, but that is his joy as well. He sees the joy of people listening, being present, practicing. That is a joy for him as well. And finally, the fourth immeasurable mind is equanimity, inclusiveness. In Sanskrit, we call it upeksha. And we can call it equanimity, inclusiveness. We can also refer it as non-attachment, non-discrimination, or even letting go. The word upa means over, and eksha means to look. When you climb the mountain, on the top, you reach to the top of the mountain, you're able to look over the whole scenery around you. It is also the same. You are also looking at the whole situation. Standing over here, I also look over to many of you. If you have a chance to stand in front of the crowd, or you have an opportunity to look above at around you, you see all the wonders of life surrounded by you. We're not bound to one side or to the other. If your love has attachment, discrimination, prejudice, or inclining to it, that is not true love. Upeksha has the mark, what we call the mark of wisdom, of equality. The ability to see everyone as equal, not discriminating between ourselves and others. In a conflict, even though we are deeply concerned, we remain impartial. We do our best to be able to love and understand both sides of the party. When a monastic who has a chance to consult with a couple, we have to be very cautious of what we need to say, what we need to do. Maybe the wife has shared her side of the story, but we haven't had the chance to listen to the husband's side of the story. And very oftentimes, we always tend to side one party over the other, but we never have the chance to listen both sides of the party. We never get a full understanding of the situation, what's happening. And if we only stick to one side of that one side of view, then that's not love, that's not understanding, and that's not true love.
We need to practice inclusiveness by listening to what's to one side and to the other side. If you are a counselor, if you are a therapist, or even if you are a monastic, we try our best not to side to one party, but learn to listen to both sides. And that way, we have a better understanding of what's going on and how we can reconcile both parties, both husband and wife, father and mother, brother or sister. If we don't know how to practice equanimity or inclusiveness, then our love may become possessive. It's like a summer breeze that can be very refreshing. If we try to put it in a tin can, to have it entirely for ourselves, that breeze will die. It is the same with our loved one. If we like to box our loved one in some sort of frame or shape, we set an expectation of them, then your partner will not feel love, but will feel boxed in. And they cannot feel that true freedom, that true love with you. We also have to learn to be open, to learn not to box our loved one into a frame, into a shape, but let them be themselves. Yesterday, when they shared the vows, I also shared them that before they exchanged the rings, I gave them a brief meaning about the rings. The rings in Vietnamese we call nhẫn, which Thai tends to remind ourselves is called the rings of patience. When you wear the ring, you practice patience. Practice being patient with your beloved. Learn to tolerate, forgive each other. You accept the good side of your wife, your husband, but you also have to accept the bad side of your wife and husband. And when you recognize the bad side of that, you don't let them go or you drop them, but you recognize it and you do what within your capacity to transform their bad habits into good habits, their negatives into positives. Because that's what marriage is about. You come together as both parties. You learn to live together. You learn to share together. And you learn cooperating with each other. That is what a true relationship, a true love needs to be. If you come together and you are always competing against each other, who's cooked the best, who's most tidiest, most cleanest, or who's the best who are arguing against each other, who's always the winner and who's always the loser, then that type of expectation, that type of marriage, that relationship will not last long. Or we always have to remember that sometimes we have to learn to be patient, to practice love, compassion, joy, and inclusiveness. That is those beautiful qualities, those aspects of love helps maintain a strong relationship, a strong marriage. True love allows you to preserve your freedom and the freedom of your beloved. For love to be true love, it must contain compassion, joy, love and kindness, and equanimity. For compassion to be true compassion, it has to have love, joy, and equanimity in it. True joy has to contain love, compassion, equanimity. Same with equanimity. It has to contain love, compassion, and joy. All those four together, they inter-are one another. And when we see that, we have the capacity to practice those four immeasurable minds in our everyday life. With our beloved one, with our parents, with our brothers and sisters, and with our friends. And I hope that you
For those who are still together, I hope that this teaching helps you remind you into remembering the four immeasurable minds. And those who don't have their partner yet, you can see that you can also practice for yourself, and your family, your friends, or your soon-to-be partner. So I wish all of you a lot of love, compassion, joy, and equanimity in this week. May you all be well, happy, and safe. Thank you. Kính thưa đại chúng, kính cảm ơn đại chúng đã lắng nghe buổi chia sẻ bản tiếng Anh của con. Sau đây chúng con xin mời thầy Nhuận Đào từ Việt Nam bên qua. Thầy đã ở với đại chúng cỡ 1 tháng rồi. Hôm bữa rồi tháng 8 thầy có tham dự buổi khóa tu xuất gia vô duyên 10 ngày. Sau đó là thầy có cơ hội ở lại với tu viện. Hôm nay chúng con có cơ hội để tiếp đón thầy và nghe một bài pháp nhựa của thầy. Giờ đây chúng con thành kính thỉnh thầy ban bố cho chúng con một bài pháp nhựa hôm nay. So dear friends, we'd like to invite our Venerable Thầy Nhuận Đào to offer a Vietnamese Dharma talk. And before we begin, for those who need English translation, please just raise your hands, and one of the monastics or helpers will offer a translation system. Thank you. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Con kính đảnh lễ trên sư phụ trụ trì cũng như toàn thể chư tôn đức tăng ni. Kính thưa toàn thể đại chúng. Lời đầu tiên con kính chúc toàn thể đại chúng có một ngày tu tập tràn đầy năng lượng. A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Kính thưa toàn thể đại chúng. Hôm nay Nhuận Đạo rất là hoan hỷ khi có mặt cùng đại chúng trong khóa tu hàng tuần tổ chức tại tu viện Trúc Lâm của chúng ta. Đức Phật của chúng ta thì sau 45 năm thuyết pháp độ sanh thì Ngài đã vân du khắp nơi, và sau khi Ngài nhập Niết Bàn thì Ngài lại để lại một cái gia sản pháp rất là lớn cho tất cả chúng ta. Đó là Tam Tạng Thánh Điển của Ngài. Và hôm nay nhân cái khóa tu hàng tuần có đông đủ các Phật tử thì cũng xin chia sẻ một chút xíu về cái vai trò của quý Phật tử của chúng ta trong cái sự góp phần duy trì cái sự phát triển của đạo Phật. Thứ nhất là Nhuận Đạo muốn nói đến cái vai trò của người hộ pháp. Quý Phật tử mình ở đây là đóng một cái vai trò, đó là người hộ pháp. Cái thứ hai là cái vai trò là người thừa tự pháp. Cái vai trò của người hộ pháp tức là chúng ta hộ trì 3 ngôi tam bảo. Đó là hộ trì cho Phật bảo, Pháp bảo và Tăng bảo. Thì hộ trì tam bảo, hộ trì Phật bảo thì có 4 cái hình thức như sau. Thứ nhất là chúng ta phải giữ vững cái niềm tin đối với Đức Phật. Cái thứ hai là chúng ta hằng tán thán ca ngợi công đức của chư Phật. Và cái thứ ba là chúng ta thường xuyên lễ bái qua hình tượng và xá lợi của Đức Phật. Và cái cuối cùng là chúng ta xây chùa tùy theo cái điều kiện mà chúng ta phát tâm để mà xây chùa, tạo tượng, để mà
chiêm bái. Và hộ trì pháp bảo. Hộ trì pháp bảo thì 3 hình thức. Thứ nhất là chúng ta phải có giữ vững cái niềm tin đối với giáo pháp của Đức Phật. Cái thứ hai là chúng ta phải học hỏi giáo pháp, thọ trì đúng chánh pháp, không tà kiến, không mê tín dị đoan. Và cái cuối cùng trong cái hộ trì pháp bảo, đó là chúng ta tùy theo cái khả năng của mình để chúng ta hỗ trợ cho chư tăng in ấn kinh sách, băng giảng, rồi mở trường, rồi mở lớp giáo lý để chúng ta duy trì cái pháp âm của chư Phật. Và hộ trì tăng bảo. Hộ trì tăng bảo là có 5 cái hình thức. Thứ nhất là chúng ta có cái niềm tin vững chắc vào tăng đoàn. Các Phật tử mình đến hộ trì cho tăng bảo, tức là hộ trì cho quý thầy, thì cái đầu tiên nhất là mình phải có niềm tin vào tăng đoàn. Mình không vì một số phần tử nào đó, một số cá nhân nào đó mà có những cái gì thiếu sót mà mình mất đi hết cái niềm tin đối với tăng đoàn. Cái thứ hai là mình cung cấp tứ sự cần thiết để chư tăng an tâm tu học. Tức là mình tùy theo cái điều kiện cần thiết của chư tăng mà mình cúng dường để cho quý thầy có cái điều kiện an tâm tu học. Cái thứ ba là mình quan tâm đến cái vấn đề thịnh suy của tăng đoàn và cái sự mình đồng cam cộng khổ với quý thầy. Cái thứ tư là mình phải bảo vệ uy tín và thanh danh của tăng đoàn. Mình phải có trách nhiệm mình bảo vệ cái uy tín, thanh danh của quý thầy. Và cái thứ năm là mình phải đối xử với tăng chúng bằng một cái sự cung kính và cảm thông. Đó là cái vai trò của người Phật tử trong vấn đề hộ pháp. Và cái cuối cùng đó là cái vai trò của người Phật tử trong cái vấn đề thừa tự pháp. Thừa tự pháp là như thế nào ạ? Tức là Đức Phật của chúng ta, mặc dù là Ngài là Thái tử, con của Đức Vua một nước rất là giàu có, lắm của cải bạc tiền, cung vàng điện ngọc, nhưng mà Ngài từ bỏ hết tất cả để xuất gia tu hành. Và khi Đức Phật nhập Niết Bàn rồi thì Ngài không để lại cái tài sản, nhà cửa, ruộng vườn, đất cát, vàng bạc châu báu cho chúng ta, mà Ngài để lại cho chúng ta một cái pháp bảo vô giá. Đó là những cái chân lý, những lời dạy của Ngài để chúng ta ứng dụng vào trong đời sống, chúng ta tu tập được an lạc giải thoát. Cho nên Đức Phật Ngài dạy chúng ta là không có thừa tự tài vật. Là những người con Phật không có thừa tự tài vật. Thừa tự là sao ạ? Thừa tự tức là kế thừa, thừa hưởng, thừa hưởng hay là thọ hưởng. Giống như quý Phật tử mình á, mình lao động, mình làm việc, mình tạo ra của cải vật chất, nhà cửa, rồi sau này mình để lại cho ai ạ? Để lại cho con mình. Con mình là người sẽ kế thừa cái sự nghiệp của mình. Nhưng mà mình để lại tiền bạc, vật chất, nhưng mà mình không để lại cái giá trị sống, cái đạo đức, thì nhắm con của mình có duy trì được cái tài sản đó không ạ? Mình để lại tiền bạc nhưng mà mình không dạy, không để lại những cái đạo đức, cái đạo làm người, cái đạo hiếu, cái tình thương anh em với nhau, thì các vị mình để lại tài sản chỉ là một cái họa cho con cháu mình thôi. Nếu như con cháu mình nó không có đạo đức thì sau khi mà mình nằm xuống thì anh em nó sẽ tranh giành với nhau và tan nát cả gia can. Cho nên cái để lại cái đạo đức là quý nhất. Cũng vậy, Đức Phật của chúng ta, Ngài không để lại của cải vật chất, nhưng Ngài để lại những cái bài học, đó là chân lý, những lời dạy của Đức Phật trong suốt 45 năm
thuyết pháp độ sanh. Ngài để lại cái chân lý đó. Và Đức Phật Ngài khuyến hóa những người xuất gia, tức là những người đệ tử của Phật, không thọ hưởng cái tài vật, không thừa hưởng cái tài vật. Tài vật đó là gì ạ? Tiền bạc, chùa chiền, xe cộ, nói chung là những cái gì liên quan đến vật chất. Bởi những cái nhu cầu về vật chất đó mà nếu như mình đắm nhiễm vô đó thì mình khó lòng mà tu tập để được giải thoát. Cho nên Đức Phật Ngài để lại cho chúng ta là những cái lời dạy vàng ngọc, những chân lý mà trong suốt 45 năm Ngài đã dày công giáo hóa. Cho nên chúng ta là những người con Phật, là mình không thừa hưởng tài vật mà mình chỉ thừa hưởng giáo pháp của Phật. Mình chỉ thừa kế cái giáo pháp của Đức Phật. Cho nên cái vai trò của người Phật tử của chúng ta là mình trong cái vấn đề mà thừa hưởng cái thừa tự pháp của Phật thừa tự pháp của Phật thì mình có 3 cái phận sự. Thứ nhất là mình phải học hỏi giáo lý, học hỏi giáo lý. Cái thứ hai là mình thực hành giáo pháp. Và cái thứ ba là mình duy trì bền vững sự phát triển của đạo Phật mình. Học hỏi giáo lý, học hỏi giáo lý có nghĩa là chúng ta đến, chúng ta nghe giảng, rồi chúng ta tìm sách, chúng ta đọc để chúng ta lĩnh hội được những cái tinh hoa của Phật giáo, để chúng ta có những cái chánh kiến. Khi mình hiểu rồi, mình có đức tin với Đức Phật rồi, mình hiểu lời dạy của Đức Phật rồi thì mình không thể mình đi sai đường lạc lối. Thì khi mà mình siêng năng học hỏi giáo lý, mình ưa thích tìm hiểu Phật pháp, thì cái đó là mình đang gì ạ? Mình đang thừa tự giáo pháp của Phật. Mình đang hưởng cái gia tài giáo pháp của Đức Phật. Cái thứ hai là mình phải thực hành giáo pháp. Mình học giáo lý xong rồi, mình nghe pháp xong rồi thì mình phải sao ạ? Mình phải thực hành. Chứ không phải mình nghe xong rồi mình để đó, mà mình nghe xong mình phải thực hành. Thực hành bằng cách nào ạ? Mình thực hành bằng cách mình nỗ lực công phu tu tập. Nỗ lực công phu tu tập bằng những cái pháp môn mà mình có cái duyên, tham thiền, niệm Phật, trì chú vân vân. Tùy theo cái nhân duyên của mỗi người, mình có duyên với pháp môn nào thì mình vận dụng, ứng dụng vào, mình tu tập. Mình ứng dụng những cái lời Phật dạy, rồi mình nghe quý thầy giảng, rồi qua đó thì mình đưa vào trong cái đời sống hàng ngày của mình. Cái thứ ba là duy trì bền vững Phật giáo. Cái vai trò thứ ba là mình phải duy trì sao để trong cái sự phát triển của Phật giáo mình bền vững. Phật giáo của chúng ta mà phát triển, Phật pháp xương minh là do tăng ni hoàng hóa. Đạo Phật mình có xương minh được hay không, có phát triển hưng thịnh được hay không, là nhờ hai chúng xuất gia, tỳ kheo và tỳ kheo ni là người đóng cái vai trò quan trọng. Nhưng mà chúng xuất gia, tỳ kheo ni mà không có Phật tử mình hộ đạo thì có làm được không ạ? Thì sẽ không làm được. Như quý thầy mình ở đây mà không có các Phật tử thì không thể nào, mà rất là khó trong cái việc hoằng pháp. Không có quý Phật tử chúng ta đến đây tu tập, không có các Phật tử mình ngồi đây để nghe pháp, thì Dục đạo có chia sẻ Phật pháp được không ạ? Hay sư phụ mình ở đây có chia sẻ Phật pháp được không ạ? Nói thì phải có người nghe, đúng không? Mình muốn chia sẻ thì phải có đối tượng tiếp nhận. Cho nên quý Phật tử mình đến đây tu tập, đến đây nghe pháp, học pháp, tức là các Phật tử mình cũng đang thừa tự giáo pháp của Đức Phật. Nhưng mà vấn đề mình đến đây
Mình nghe Pháp, mình học Pháp, mình phát tâm cúng dường không? Chưa đủ. Đó, chưa đủ. Các Phật tử mình hộ trì cho chư Tăng, mình phát tâm mình cúng dường, xây chùa, tạo tượng, đúc chuông vân vân. Nhưng mà để duy trì được một cái ngôi chùa này, để duy trì được Phật Pháp bền vững dài lâu thì cần cái gì ạ? Cần cái thế hệ tiếp nối. Nếu như quý Phật tử mình, người cư sĩ mà không phát tâm xuất gia thì có hai chúng tỳ kheo ni không ạ? Quý Phật tử mình không phát tâm xuất gia thì sẽ không có tỳ kheo, không có cái tỳ kheo ni. Và quý Phật tử mình không cho con em của mình đi xuất gia thì sau này che già thì măng có mọc được không ạ? Che già rồi lụi luôn chứ không có măng nào mọc được hết. Nếu như ngôi chùa này phát triển như thế này mà sau này không có những thế hệ tiếp nối thì có giữ được chùa không ạ? Chúng ta không giữ được ngôi chùa. Mà không có người tu thì Phật Pháp mình có trường tồn không ạ? Sẽ không trường tồn, phải không? Vậy cho nên quý Phật tử mình phải có cái trách nhiệm trong cái vấn đề thừa tự giáo Pháp. Quan trọng nhất đó là mình làm sao mình duy trì được cái sự phát triển dài lâu của đạo Phật. Tức là mình tạo cái điều kiện sao để cho con em của mình được đến chùa, được học Phật, được nghe Pháp. Và sau này nếu như con em mình mà có đầy đủ cái nhân duyên mà muốn phát tâm xuất gia tu học thì mình sao ạ? Sẵn sàng ủng hộ. Để cho con em mình nếu xuất gia tu học thì sau này sẽ trở thành những vị thầy, thì mới giữ được cái ngôi chùa, mới phát triển được cái đạo Phật của mình. Các Phật tử mình đồng ý không ạ? Nếu như ở bên này các Phật tử mình thấy rồi, thế hệ các cô, các chú, các anh chị mình ở đây, nếu như sau này mình nằm xuống rồi mà không có những cái thế hệ tiếp theo thì mình thấy đạo Phật mình sao ạ? Sẽ không phát triển được. Quý Phật tử mình có bao giờ nghĩ như vậy không ạ? Đúng không? Cho nên làm sao cho cái chùa, cho đạo Phật của mình á, càng ngày càng có những cái thế hệ trẻ đi đến chùa. Đó là cái thế hệ tiếp nối, đó là cái thế hệ có thể làm cho đạo Phật được phát triển dài lâu. Phát triển dài lâu hơn nữa, tức là đạo Pháp xương minh, làm cho đạo Phật được trường tồn. Đó là nhờ cái sự phát tâm hộ trì tam bảo của quý Phật tử mình trong cái vai trò là người thừa tự giáo Pháp của Đức Phật. Và để đúc kết lại cái bài Pháp hôm nay, đó là cái bài thừa tự Pháp, thì xin mời toàn thể đại chúng cùng với chúng tôi, các vị chúng ta cùng đọc lại cái bài kệ để chúng ta nhớ là không thừa tự tài vật, mà quan trọng nhất là mình phải thừa tự gì ạ? Thừa tự giáo Pháp, tức là mình thừa tự những cái lời, thừa hưởng những cái lời dạy của Đức Phật. Chúng ta đọc theo để chúng ta nhớ ha. Đệ tử thừa kế Pháp hơn thừa tự vật chất. Nếu chỉ thừa hưởng vật là mang tiếng cả thầy. Thừa tự Pháp nghĩa là những gì Phật dạy bỏ, đệ tử hãy từ bỏ. Tức là 16 Pháp: tham lam và giận dữ, phẫn nộ và hiềm hận, giả dối và não hại, tật đố và sang lẫn, mang trá và phản bội, ngoan mê và bồng bột, ngã mạn và tăng thượng, phóng dật và tự kiêu,
từ bỏ 16 pháp, đào luyện 8 thánh đạo, xứng kẻ thừa tự pháp, hưởng niết bàn an vui. Và kính chúc đại chúng chúng ta thừa tự giáo pháp của Đức Phật. A Di Đà Phật. Xin thông báo khi nào có buổi hương linh hôm nay để xin quý vị có thể ở đến bàn hương linh